Đây là mô hình lắp ráp thước kẹp cơ khí. Giờ hãy thử lắp ráp và xem thử liệu đồ chơi này có thực sự đo chính xác không nhé. Hãy cùng test thử với thước đo thực tế xem chính xác không nhé. Giờ thì test với sản phẩm lớn hơn xem thế nào.